Chào mọi người nha, bên mình mới về một chiếc siêu phẩm luôn này. 235 gắn keo nguyên con trên lốt cho mọi người. Rất chi là đẹp luôn, đời 2014 nhá. Đây này, cốc tán bảy màu luôn, rất chi đẹp này, máy móc zin từ đầu đến chân luôn nhá. Đấy. Cái bô này thì có móc nhẹ này, có móc đằng sau của bô nhẹ một chút cho em chạy cho nó. Cái bô rất chi là ấm luôn. Giá bán là 20 triệu nhá, biển số Sài Gòn nha mọi người. Biển số 59 Thủ Đức nhá. Một chiếc 135 biển số 59 Thủ Đức này. Rất chi là đẹp luôn. Dán keo nguyên con chưa lột luôn nha mọi người. Đây này, keo trong còn nguyên chiếc luôn. Giá 20 triệu. Anh chị em bạn bè quan tâm thì ghé cửa hàng mình ủng hộ nhá. Đây này, lốp còn mới thay luôn này. Còn gai gió luôn nhá. Rất chi là đẹp. Chúc mọi người một đầu tuần thật nhiều niềm vui nhá. Ai cần mua dòng xe nào thì tới cửa hàng mình ủng hộ nhé.